Hi students, my name is Quốc Vương. I'm currently teaching English at Bình Secondary School and welcome to my class today. But before getting into the lesson, why don't we do a small exercise together? And let's see if you can guess the name of the lesson today. Now look at the picture and choose the correct answer. You can see that there are two people, one boy and a girl. They are carrying their belongings, including their luggage, their backpacks. Right. So, what are they going to do? A. They are going to go swimming. B. They are going to buy a house. And C. They're going to travel together. So, which answer will you choose? That's right, you got it. Okay, they are going to travel together. Correct. So let's get to the next part. Wow, what can you see? They're carrying their belongings and they're waiting for the plane coming. So, how are they going to travel? A. They're going on a cruise. B. They're going to travel by plane. And C. They're going to take the bus. Okay, so we choose B. They are going to travel by plane. Và mình vừa hoàn thành xong hai cái mẫu bài tập nhỏ mà thầy nghĩ là tụi con không cần phải dịch tiếng Việt cho tụi con đâu nhỉ? Ở câu hỏi thứ nhất thì hỏi là họ sẽ làm gì đúng không? Và câu trả lời chính là họ sẽ đi du lịch cùng nhau. Và ở câu thứ hai thì họ sẽ đi du lịch bằng cách nào? Và rõ ràng chúng ta thấy một cái máy bay rất to và câu trả lời chính xác đó là B. They're going to travel by plane. Okay, you're awesome. Thanks for your answer. Okay. Vậy thì bây giờ liệu con có thể đoán ra nội dung của bài học ngày hôm nay nói về điều gì không? Can you guess the topic of the lesson today? So the topic today is about traveling. Do you know anything about traveling? How to travel and how to carry along with you when you go on a trip? Thì ở chủ đề này con có biết điều gì về du lịch hay không? Và làm cách nào để mình di chuyển từ nơi này sang nơi khác? Cũng như là những cái vật dụng mình có thể mang theo khi mình đi du lịch. Thì now, let's travel together. Bây giờ mình sẽ cùng đi du lịch cùng nhau nhé. Are you a traveling lover? If you are, you may not want to skip the lesson today because coming up next are awesome words about traveling that you should know before you go on a trip with your friends and family. Con có phải là một người yêu du lịch hay không? Và nếu mình là một người yêu du lịch thì chắc chắn con sẽ không muốn bỏ lỡ bài học trong ngày hôm nay đâu, bởi vì sắp tới là những cái từ vựng rất là hay về traveling, rất là hữu ích khi con muốn đi du lịch cùng với gia đình và bạn bè. Now, let's dive into the lesson. Okay, at the first slide, knowing how to travel when you go on a trip is one of the most important things that you should know when you go on a journey with your friends or family. Khi mà mình đi du lịch thì cái việc nhận biết về những cái phương tiện giao thông giúp đỡ cho việc di chuyển của mình thuận lợi hơn trong quá trình đi du lịch cùng gia đình và bạn bè thì rất là quan trọng đúng không? So, the main topic today is all about transportation. Now, repeat after me. Transportation. Bài học hôm nay chúng ta nói về phương tiện giao thông. Do you know anything about transportation? Let me take a short explain for you. So, transportation includes many different vehicles that can help you to travel from places to places. Transportation bao gồm những cái
phương tiện giao thông khác nhau giúp đỡ cho con có thể đi từ nơi này sang nơi khác một cách thuận tiện hơn. Như vậy, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem phương tiện giao thông đầu tiên đó là gì. Wow, can you see the plane is air transport, tức là những phương tiện giúp chúng ta di chuyển bằng đường hàng không. Okay. So, the first one, I bet you know that, is a plane. You see that? You see the wind? It's the plane. Now repeat after me. Plane. Plane. One more time. Plane. Perfect. So, here's the example. When someone say that I fly to London, means I travel to London by plane. Khi người ta nói rằng tôi bay đến London, tức là người ta nói người ta di chuyển tới London bằng gì tụi con? Bằng máy bay. That's correct. Okay, con có thể thay thế chữ fly bằng travel by plane cũng được. And the next thing, wow, can you see that? Is a little different from the plane, right? This is a Helicopter. yes, it's a helicopter. Now repeat after me. Lặp lại theo thầy nhé. It's a helicopter. Pretty good. Say, a helicopter is an aircraft with no wings. Trực thăng là một cái máy bay. Nó khác với máy bay thông thường mình hay đi. Đó là gì? Nó không có hai cái cánh hai bên, mà nó có những cái cánh quạt lớn giúp cho máy bay có thể bay lên cao với một cái vận tốc rất là nhanh. Đúng không ạ? Okay, so this is helicopter. Alright. Now, before getting to the next transport, I think that you should listen to the sound and try to guess what is it. Trước khi đến với cái phương tiện tiếp theo thì nghĩ là thầy muốn là con sẽ cùng nghe cái âm thanh với thầy và đoán xem là cái phương tiện tiếp theo sẽ nói về phương tiện gì nha. Did you hear the sound? So, what can you hear? Birds and waves, right? Nghe những cái tiếng chim và tiếng sóng biển đúng không? Vậy con có thể đoán được cái phương tiện tiếp theo là gì không nào? Wow, it's water transport. yeah, it's water transport. Đây là những phương tiện về đường biển đúng không ạ? Rồi, chúng ta sẽ cùng xem có bao nhiêu phương tiện được nhắc đến trong cái water transport này ha. Wow, you can see a boat and a ship. So which one is the boat and which one is a ship? Có thể nhìn thấy một cái tàu thuyền và một cái tàu lớn, một cái thuyền nhỏ. Như vậy, cái nào sẽ là tàu thủy? Cái nào sẽ là thuyền nhỏ đây? What's the difference between a boat and a ship? Điểm khác biệt giữa một cái thuyền nhỏ và một con tàu lớn, hay người ta còn gọi là tàu thủy, ở điểm nào? You can see that. Boat. Yeah, a boat is much smaller than a ship. Có nghĩa là sao? Cái thuyền nhỏ thì kích thước của nó sẽ nhỏ hơn cái tàu thủy đúng không? Vậy thì hình bên trái tính chúng ta có thể thấy được rằng đó chính là a boat, và hình bên phải đó chính là a ship. Right? Now I think that you should repeat after me. One more time. A boat. Correct? A ship. A ship. That's right. I like it. Okay, so let's get to the next part. Wow, what can you see in the picture? They are having meals on a ship, right? So, they say that it's fantastic to go on a cruise in Hạ Long Bay. Câu này có nghĩa là gì con nào? Thật là tuyệt vời khi chúng ta đi du lịch bằng thuyền ở Vịnh Hạ Long. Như vậy mình có cruise. Ở đây có nghĩa là chuyến du lịch bằng thuyền. Và mình có cụm từ go on a cruise, có nghĩa là chúng ta đi du lịch bằng thuyền, đi du lịch bằng đường biển. Okay, now repeat after me one more time. Say cruise. Okay, cruise. That's right. Z, cruise.
Okay. Thanks. Cruise. Yeah, it's cruise. So the next part is about land transport. So let's get to the next transportation. Okay, the first one is Train. yeah, it's a train, right? You know the train, right? Con biết nghĩa của tiếng Việt của từ train là gì không ạ? Từ tàu lửa, xe lửa. Thầy nghĩ là con đều biết những cái này đúng không? For example, we're going to travel by train. Chúng tôi sẽ đi du lịch bằng xe lửa, bằng tàu lửa. And the next one is, so what is it? It looks like train, but it's shorter and it looks smaller, right? Nó giống như xe lửa nhưng nó có vẻ là nhỏ hơn ha, và nó ngắn hơn đúng không ạ? It's a Tram. yeah, it's a tram. It's a tram. So what is the tram? The tram is just like train, and they runs on a tramway track on the street. Tram nó giống như train, nó cũng là một loại xe lửa nhưng mà đặc biệt là nó chạy trên đường ray và cái đường ray đó được đặt ngay trong thành phố luôn. So if you have a chance, you should go to Lisbon where you can see the tram. Nếu con có cơ hội thì con nên đi tới thành phố mang tên là Lisbon thì con có thể nhìn thấy được cái tram này một cách tận mắt. Okay, so for example, the tram is carrying many passengers. Theo ví dụ thì mình thấy là cái tram này đang chở rất nhiều hành khách. Như vậy nghĩa tiếng Việt của cái tram này là gì nào? Nó là xe điện. Yes, nó là xe điện. Okay, thanks. And the next one is Subway train. yeah, it's subway train. So what is it? Subway trains is a train that runs on underground railway. Subway train cũng là một loại xe lửa, nhưng điểm khác biệt đó là gì? Nó chạy ở đường ray luôn nhưng mà nó ở dưới lòng đất. Như vậy mình đây gọi là tàu điện ngầm. Okay, now repeat after me. Subway train. Subway train. Perfect. Thanks. Okay. And the final one is, you can see that? It's a bus, right? Bus. It's a bus. And the next one, it looks like bus, but it's not. So what is it? It's a Trolley bus. It's a trolley bus. It's a trolley bus. Okay, so a trolley bus is an electric bus that draws powers from two overhead wires. Tức là sao? Trolley bus người ta còn tên gọi bằng tiếng Việt đó là xe buýt điện. Xe buýt điện là một loại xe buýt mà nó sẽ lấy năng lượng từ hai sợi dây ngay bên trên đầu nó, con có thấy không? They are yellow. You see that? Hai sợi dây màu vàng ha. So, now repeat after me. The first one is bus. Yes. And the second one is trolley bus. That's right. Chính xác rồi ha. Now, so here we are, the vocabulary list that have you to review all the words that you have just learned. Đây là những cái từ vựng được xếp vào một list, một danh sách để giúp cho tụi con có thể ôn lại thật nhanh chóng những cái từ vựng mình vừa mới học ha. Now you have to look, listen and repeat. Bây giờ thầy mời các con nhìn vào, lắng nghe và rồi lặp lại. Yes, the first one is plane. Plane có nghĩa là máy bay. They have wings, right? Nó có hai cái cánh hai bên. Number two is helicopter. Helicopter có nghĩa là trực thăng. They have no wings. Nó không hề có hai cánh hai bên. Number three is boat. Boat có nghĩa là thuyền nhỏ. You know, it's smaller than the ship, right? So the next word is ship. Ship có nghĩa là tàu thủy. That's right. And the fifth one is train.
train, có nghĩa là xe lửa. Number 6, we have tram. Okay, it's a tram. Đó là xe điện mặt đất. Tức là sao? Nó có một cái đường ray và nó sẽ chạy trong thành phố. It looks a little bit like train, but it's smaller and it's shorter. Okay, and it can run on the street. 7 is subway train, có nghĩa là tàu điện ngầm. Okay. Bus. I think that you usually go to school by bus, right? Hãy nghĩ là con thường đi học bằng xe buýt đúng không nào? Okay, bus là xe buýt, một từ vựng rất là quen thuộc đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ có trolley bus, cũng là xe buýt nhưng là xe buýt điện. Yeah. And the final one is cruise. Cruise có nghĩa là chuyến du lịch trên biển, có thể là bằng tàu thủy, bằng thuyền lớn, etc. vân vân. Và con có nhớ một cái cụm từ mà thầy đã nhắc khi mà thầy dạy từ vựng về cruise không? Đó là to go on a cruise, có nghĩa là con đi du lịch bằng đường biển hoặc là bằng tàu thủy. Okay. Try to remember on the words because the next part may catch your attention. Cố gắng nhớ những từ này nha, bởi vì tiếp theo, cái phần tiếp theo thì nghĩ nó sẽ gây rất là nhiều sự chú ý cho con đó. Now, let's get to memory check. Alright. The first one we have air travel, du lịch bằng hàng không. Number 2 is water travel, du lịch bằng đường biển. Và cái số 3 đó là land travel, du lịch bằng đường bộ. Và phần cuối cùng đó là key phrases. It's a secret. I won't tell you now. Thầy không nói con biết bây giờ đâu ha. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ cùng vào air transport. So now look at the picture. What can you see in the picture? Bob says, I'm flying to Nha Trang tomorrow. He means he's traveling to Nha Trang by. Thứ nhất, nhìn vào bức hình, con có thể thấy được gợi ý của thầy không? Và cái thứ hai, con có nhận diện được một từ vựng mà thầy đã dạy liên quan tới chuyến đi bằng đường hàng không không? Đó là chữ fly. Như vậy thì mình nên đoán được từ vựng ở đây là gì nào? He means he's traveling to Nha Trang by. That's correct. You match it. A plane. A plane. I like it. I like traveling by plane so much. Thầy rất là thích đi du lịch bằng máy bay ha. And the next one, can you guess what kind of transport is this? Đây là loại phương tiện giao thông nào nè? Yeah, you can see the blades. Con có thấy những cái cánh những cánh quạt của nó không nào? So, it's a helicopter. Perfect. It's a helicopter. Đây là một cái máy bay trực thăng ha. Chính xác. Okay, let's get to the next part. We are going to do the exercise about water travel. Chúng ta sẽ làm cái bài tập nhỏ về phương tiện giao thông bằng đường biển. Okay, you can see on the screen. You should compare the boat to the ship. Con có nhớ boat là gì và ship là gì không nào? Vậy kích thước của boat và ship khác nhau chỗ nào? Let's see. You got it. The ship is much bigger. It's much bigger than the boat. Correct. That's right. Kích thước của tàu thủy thì lớn hơn kích thước của con thuyền nhỏ. Con có thể nhìn thấy trên hình đúng không? Okay. So, the next slide we have. So you can see that there are plenty of people on the ship, right? So what are they doing? I can see that they are enjoying their vacation, right? Con nhìn trên bức hình con thấy có rất là nhiều người đúng không? Và người ta đang tận hưởng cái kỳ nghỉ của họ. So, these people are going on a. Hãy nhìn vào phát âm nào. That's right, a cruise. A cruise. Vậy thì go on a cruise có nghĩa là chúng ta đi du lịch bằng đường biển.
Rất là hay, chính xác. Như vậy câu trả lời của chúng ta là cruise. Cruise. Perfect. Và chúng ta sẽ đi vào một phần từ vựng cuối cùng. About land travel. Du lịch bằng đường bộ. So, you can see that there are some blanks. There are totally 5 blanks on the screen. Có tổng cộng là 5 cái ô trống trên cái màn hình. Như vậy thì chúng ta sẽ chọn những cái phương tiện giao thông liên quan đến phương tiện giao thông bằng đường bộ. Đó là land transport. Okay, let's do it together. Thầy nghĩ là thầy sẽ làm cùng tụi con nhé. Đầu tiên nào. Yeah, a tram. You remember it, a tram. And the second one is, yes, that's right, a train. A train. The third one is boat or bus. Yeah, it's a bus. That's right. Là một chiếc xe buýt. And I think you know that is a trolley bus. Perfect. And the final one is ship or subway train. Okay, it's subway train. Chính xác, tàu điện ngầm. Và như vậy chúng ta vừa ôm xong những cái từ vựng thuộc về. Thứ nhất là air transport, du lịch bằng đường hàng không. Okay, the second one is water transport, du lịch bằng đường biển. Và cuối cùng là land transport như trên màn hình đây. Đó là du lịch bằng đường bộ. Con có thể di chuyển bằng xe. You can move by car, you can move to another place by bus or trolley bus, etc. Vân vân ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi vào một cái phần thầy rất là thích. Và thầy nói đây là một bí mật, con nhớ không? This is just a small secret. Okay, so let's get to the key phrases. Chúng ta sẽ đi vào những cái ngữ pháp từ khóa quan trọng. Is the grammar point be going to? Vậy thì when do we use be going to and how to use it? And do you know any time expressions about be going to? Con có biết gì về công thức be going to không? Nó nằm trong thì nào? Định nghĩa của nó là gì? Và những cái time expression của nó giúp cho mình nhận biết được đây là thì mà mình phải sử dụng cấu trúc ngữ pháp be going to. Như vậy chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Okay, you can see the structures and examples. Con có thể thấy cấu trúc ngữ pháp cũng như là những cái ví dụ. The first one is the affirmative. Thầy muốn nói về cấu trúc của câu khẳng định. Đó là subject plus be plus going to plus infinitive. Tức là chủ ngữ cộng be. Be có thể là is, am hoặc là are. Cộng với going to. Và sau đó sẽ là động từ ở thể nguyên mẫu. Và chúng ta có một ví dụ nhỏ. I'm going to take the bus to work tomorrow. Chúng ta sẽ bắt xe buýt đi làm vào ngày mai. Đúng không? Như vậy con đã gần nhớ ra rồi đó. Chúng ta đang học về thì tương lai gần. The second one is the negative form. Cái thứ hai đó là thể phủ định. Thì con sẽ thêm not vào đằng sau động từ to be. You can see that subject plus be plus not plus going to and the final one is infinitive. Sau đó là một động từ cũng là nguyên mẫu. Mr. Brown isn't going to travel to Hội An next week. Tức là ông Brown, ông sẽ không có cái dự định mà ông đi du lịch tới Hội An vào tuần tới đâu, đúng không? Rồi, và cái công thức thứ ba cũng như là cái time expression thầy cần lưu ý. Đó là dạng câu hỏi. Thì nếu mà dạng câu hỏi thì con hãy đưa động từ to be lên trước chủ ngữ. Và nhìn trên màn hình con có thể thấy được đó là chữ be nằm trước subject. You see that? We have the example. Are her children going to work to school? Okay? Tức là những đứa con của cô ấy liệu sẽ đi học, sẽ đi bộ đến trường, phải không? Are her children going to walk to school? Và nhìn tiếp theo đó là time expressions. Là những cái dấu hiệu nhận biết giúp cho con biết đây là thì tương lai gần.
thì cũng tương tự như tương lai đơn, chúng ta có tomorrow, next week, next month, next year, or a year in the future like in 2035, là một cái năm ở tương lai, ví dụ như là năm 2035. Như vậy thì nếu mình có dự định một việc mình sẽ làm ở tương lai mà mình đã sắp xếp mình sẽ làm thì mình sẽ sử dụng đó là thì tương lai gần với cấu trúc ngữ pháp là be going to. Như vậy, cách dùng: we use be going to structure to talk about future plans or intentions. Chúng ta sử dụng cấu trúc ngữ pháp be going to để nói về một cái kế hoạch ở tương lai và những cái dự định ở tương lai mình sẽ thực hiện. Ok. Rồi, vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng làm thử bài tập của be going to xem con nhớ được tới đâu nhé. Ok. Use the words in the box to fill in the blanks. Tức là con sẽ dùng những từ có sẵn ở trong cái hộp màu vàng đây và điền vào. Và con nên nhớ nhé, con cũng phải chia thì theo công thức mình đã học, đó là be going to nói về một việc sẽ chắc chắn diễn ra ở tương lai. Ok. Now, number one, Richard something at a hotel on his next summer vacation. That's right. Richard is going to stay at a hotel on his next summer vacation. Richard sẽ ở một cái khách sạn Richard sẽ có dự định là sẽ ở lại một cái khách sạn trong cái kỳ nghỉ hè sắp tới của anh ta. Number two, look at the dark clouds. Nhìn vào cái đám mây đen, những cái đám mây đen kìa. Như vậy là một cái việc con thấy nó chắc chắn nó sẽ xảy ra, đúng không? Như vậy mình sẽ chọn đó ra. Yeah, how excellent you are. It's going to rain. Trời sẽ mưa. Hay là chắc chắn điều đó vì mình thấy những cụm mây đen trên trời mà. And number three, her children, yes, aren't going to take the bus to school tomorrow morning. Những đứa con của ấy sẽ không đi xe buýt đến trường vào sáng ngày mai đâu, đúng không? Tức là họ có thể đi bằng những phương tiện khác, hoặc thậm chí giống như là một cái kiến thức mà thầy từng dạy lúc nãy, đó là họ sẽ đi bộ. They're going to walk to school, for example. And the final one is the questions. Và cái cuối cùng đó là một câu hỏi. Con nhìn thấy đây có thể là một câu hỏi. Như vậy con phải nhớ là con đưa động từ to be lên trước chủ ngữ. Nếu mà con không đưa động từ to be lên trước chủ ngữ là câu này sai đó nha. Ok, so where? Và động từ to be đi với you là are. Ok, so where are you going to travel tomorrow? Ngày mai bạn sẽ đi du lịch ở đâu? Bạn có dự định đi du lịch ở đâu vào ngày mai? Như vậy chúng ta đã vừa hoàn thành xong một bài tập rất là thú vị, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ đi vào bài tập thứ hai nhé. Let's see. Make questions with the underlined words or phrases. Hãy đặt câu hỏi với những từ được gạch chân hoặc những cụm từ được gạch chân. Number one, I'm going to travel to Hội An with my best friends. Tôi sẽ đi du lịch tới Hội An cùng với bạn thân của tôi. Như vậy thì the underlined words là cái cụm từ được gạch chân, đó là my best friends. Như vậy từ để hỏi chính là who, đúng không? Và đây là câu hỏi thì thầy luôn nhắc con nhớ một điều, câu hỏi đối với be going to, con phải đem động từ to be lên trước chủ ngữ. Như vậy động từ to be ở đây mình hỏi sẽ liên quan đến chủ ngữ trong câu hỏi này, đó là you. Như vậy câu này sẽ phải bắt đầu bằng who are you, rồi tới going to travel to Hội An with. Đây chính là câu trả lời chính xác. Who are you going to travel to Hội An with? Và từ được gạch chân mình sẽ không lặp lại trong câu hỏi mà mình sẽ giấu nó đi. Ok. Và mình sẽ đi tới câu hỏi thứ hai nhé. Number two, Susan and Anne are going to walk to school next Monday. Susan và Anne sẽ đi bộ tới trường. Sẽ đi bộ tới trường vào ngày thứ hai tới. Như vậy đây sẽ hỏi về cách thức đi lại, đúng không?
Như vậy, mình sẽ có từ để hỏi là how. Vì đây là câu hỏi cho nên động từ to be phải để ở trước chủ ngữ. Cho nên câu trả lời chính xác của chúng ta là How are Susan and Anne going to school next Monday? Và từ được gạch chân đó là walk. Walk. Thầy cũng giấu đi mất. Number 3. Hoàng is going to play football with his friends after school. Như vậy, cụm từ được gạch chân đó là play football with his friends. Câu hỏi này chúng ta sẽ tập trung hỏi về hành động của Hoàng sẽ được thực hiện sau giờ học là gì. Như vậy chúng ta có từ để hỏi là what. Vậy thì nhân vật được hỏi ở đây chính là Hoàng. Như vậy động từ to be của chúng ta sẽ là What is Hoàng going to do after school? Động từ to be sẽ là is. Và mẫu câu luôn luôn phải đáp ứng trong bài tập này đó là be going to. Như vậy khi mà thầy giấu cái hành động của Hoàng đi, thầy đồng thời thay thế bằng một động từ đó là từ do. Như vậy khi con làm tất cả các bài tập hay bài kiểm tra mà người ta gạch dưới những cụm từ chỉ hành động của một người, thì khi con đặt câu hỏi con có thể thay thế bằng chữ do. Ok. Và câu cuối cùng, My sister is going to visit Huế next month. Như vậy từ được gạch dưới đó chính là Huế. This is a destination. Đây là một cái địa điểm. Như vậy khi người ta gạch dưới địa điểm thì từ để hỏi của mình sẽ là từ where. Where. Như vậy nhân vật được nói tới trong câu này, chủ ngữ chính là sister. Nhưng ở đây không còn là my sister nữa, vì đây là một câu hỏi mà, cho nên mình sẽ đổi my thành your sister. Như vậy động từ to be đi chung với your sister sẽ là is. Okay. So the answer is Where is your sister going to visit next month? Tháng tới chị của bạn hay là em của bạn sẽ đi du lịch ở đâu? Như vậy thầy đã giấu đi cái từ được gạch chân đó là địa danh là Huế. Trong câu hỏi sẽ không xuất hiện lại lần nữa nha. Ok, chúng ta vừa hoàn thành xong 2 bài tập rất là tuyệt vời của cái phần be going to, và tụi con đã có những câu trả lời rất là chính xác. Như vậy chúng ta sẽ đi đến một cái phần practice, một cái phần thực hành cuối cùng. Imagine you are going on a trip to Phú Quốc Island next month, then answer these following questions. Tưởng tượng rằng con sẽ đi du lịch tới đảo Phú Quốc vào tháng tới, rồi sau đó con hãy trả lời những cái câu hỏi sau đây. Answer the questions below. Number 1. How are you going to travel to Phú Quốc? Con nhớ câu này không? Bạn sẽ đi du lịch đến Phú Quốc bằng phương tiện nào? Number 2. Who are you going to travel with? Con sẽ đi du lịch cùng với ai? Đúng không? Và number 3. Where are you going to stay? Con sẽ định là mình sẽ ở đâu khi mà mình đi du lịch. Rồi, như vậy thì thầy có những cái gợi ý về cách trả lời. Thứ nhất, I'm going to travel to Phú Quốc by boat. Đối với thầy ấy nha, thì thầy sẽ đi du lịch tới Phú Quốc bằng thuyền nhỏ. Con có thể trả lời bằng nhiều cách khác nhau. For example, I'm going to travel to Phú Quốc by train or by airplane or maybe by helicopter, right? Có thể bằng tàu lửa nè, bằng máy bay nè, thậm chí là có thể bằng trực thăng luôn. Và câu thứ hai thì sao nào? I'm going to travel with my family. Thầy sẽ đi du lịch cùng với gia đình của thầy. Nhưng mà có một số bạn sẽ thích đi du lịch cùng với bạn bè thì sao? Thì mình có thể nói rằng I'm going to travel with my friends or my best friends or my girlfriend, my boyfriend, etc. And the final one, where are you going to stay? I'm going to stay at a luxurious resort.
Đối với thầy nha, thì thầy sẽ rất thích ở và rất muốn ở một cái resort nó khang trang, nó sang trọng. Như vậy thì thầy có câu là I'm going to stay at a luxurious resort, tức là thầy có dự định là sẽ ở một cái resort nó rất là khang trang, tráng lệ ha. Ok, rồi. Như vậy chúng ta vừa hoàn thành xong những cái câu hỏi gợi mở cho con, những cách mà con trả lời khi có một người nào đó hỏi con về cái dự định của con khi mà mình đi du lịch. Vậy thì vào kết luận consolidations, chúng ta hôm nay bài học chúng ta đã có được những cái kiến thức nào? Number one was about transportation. Những cái từ về phương tiện giao thông. Từ thứ nhất, chúng ta có những từ liên quan đến air transport. Đó là plane, helicopter. Water transport thì chúng ta có ship, boat and cruise. Land transport thì chúng ta có train, tram, subway train, bus and trolleybus. Và cấu trúc ngữ pháp, chủ điểm ngữ pháp hôm nay chúng ta cùng học, cùng ôn lại, đó là be going to, để nói về một cái kế hoạch ở tương lai hoặc là những cái dự định mà mình chắc chắn sẽ thực hiện ở trong tương lai, hoặc những cái việc sẽ xảy ra mà chúng ta thấy được nó có một bằng chứng rõ ràng, giống như look at the clouds, it's going to rain. Nhìn trời mây đen kìa, trời sẽ mưa đó. Con nhớ câu đó chứ? Ok, như vậy đã kết thúc bài học trong ngày hôm nay về chủ điểm traveling, đặc biệt là chủ đề về transportation. And don't forget that you have to wear mask and you have to wash your hand regularly with soap or sanitizer gel to travel safe and sound amid the COVID-19 pandemic. Con hãy nhớ rằng khi đi du lịch, mình nhớ phải luôn đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên với xà phòng hoặc là dung dịch sát khuẩn để chúng ta có một chuyến du lịch thật an toàn giữa cái đại dịch COVID-19 này. Và một lần nữa, thanks for your listening. Okay, and see you again.